Vì sao trong mỗi căn bếp của người Việt lại có 3 vị táo, 2 ông và 1 bà? Ngày xưa, có hai vợ chồng tên là Trọng Cao và Thị Nhi. Thuở ban đầu, họ sống với nhau trong cảnh nghèo khó, nhưng vẫn còn yên ấm. Thế nhưng lấy nhau đã lâu, mà hai người vẫn không có con. Cảnh nghèo lại chồng thêm nỗi buồn. Lâu dần khiến lòng người nặng nề. Từ đó, vợ chồng bắt đầu bất hòa, và tình nghĩa cũng dần xa cách. Rồi một lần, vì những nỗi bức dọc dồn nén, Trọng Cao nóng giận nặng lời. Thị Nhi uất ức, không chịu nổi nữa, đành bỏ nhà ra đi. Cơn giận qua đi, Trọng Cao mới bàng hoàng nhận ra mình đã làm Thị Nhi tổn thương. Thị Nhi bỏ đi trong lặng lẽ, lang thang hết ngày này qua ngày khác, để tìm một nơi có thể nương thân. Lưu lạc đến một nơi xa lạ, Thị Nhi gặp Phạm Lang, một người hiền lành, chăm chỉ. Được Phạm Lang cưu mang, Thị Nhi có trốn nương thân. Rồi theo thời gian, hai người nên duyên vợ chồng. Thời gian trôi qua, Trọng Cao càng nghĩ càng ân hận. Cuối cùng, ông quyết định lên đường đi tìm Thị Nhi. Trọng Cao bán hết những thứ trong nhà. Ông gom chút bạc ít ỏi, rồi cứ thế rong ruổi khắp nơi, chỉ mong gặp lại vợ. Đường xa, ngày tháng dài, tiền bạc cũng dần cạn. Trọng Cao trở thành kẻ ăn xin. Rồi một ngày, Trọng Cao lê bước đến một ngôi nhà xin ăn. Người mở cửa bước ra, lại chính là Thị Nhi. Thị Nhi sững người, rồi vội mời Trọng Cao vào nhà. Thương cảnh cơ cực, nàng lấy cơm nước cho ông ăn. Thị Nhi lo lắng, vì Phạm Lang sắp trở về, sợ chồng mới hiểu lầm chuyện xưa, sợ mái nhà đang yên, bỗng chốc tan vỡ. Thị Nhi vội đưa Trọng Cao ra sau nhà, rồi giấu ông vào đống rơm. Cô chỉ mong mọi chuyện trôi qua trong bình yên. Gần tối, Phạm Lang trở về nhà như mọi ngày, lo toan việc đồng áng. Thấy vợ đang nấu cơm, mọi mệt nhọc trên người ông dường như tan biến. Phạm Lang ra ngoài, đốt rơm lấy cho bón ruộng. Ông không biết rằng, trong đống rơm ấy có một người đang trốn. Khói bốc lên mù mịt. Trọng Cao bên trong bắt đầu ho sặc, nhưng vẫn không dám chui ra. Lửa lan nhanh, ngọn rơm cháy bùng dữ dội, nhưng Trọng Cao vẫn cố nín lặng. Ông sợ lộ chuyện, sợ Thị Nhi mang tiếng. Thị Nhi hoảng loạn lao tới, nhưng chỉ trong khoảnh khắc ấy, nàng hiểu ra mọi thứ đã quá muộn. Nàng gào khóc, lao về phía ngọn lửa, vì không đành lòng để một mình Trọng Cao trong đó. Phạm Lang ngạc nhiên tột độ. Ông sững sờ, đứng chết lặng trước ngọn lửa. Ông không nói một lời, chỉ lặng lẽ bước tới. Với ông lúc này, nếu Thị Nhi đã chọn ngọn lửa, thì ông cũng không thể quay lưng. Phạm Lang bước thẳng vào ngọn lửa. Ông nguyện đi theo người vợ của mình. Ngọn lửa tắt dần, bãi rơm chỉ còn lại tro tàn. Ba số phận nơi trần thế cũng khép lại trong đêm ấy. Bỗng nhiên, 3 luồng linh khí hiện ra, theo ánh sáng, bay thẳng lên trời cao. 3 linh hồn vượt qua tầng mây, tiến vào cõi thiên giới. Một cõi giới khác hiện ra. Thiên đỉnh uy nghi, lơ lửng trên tầng mây, nơi mọi số phận đều được soi xét. 3 linh hồn dừng lại trước long điện. Ánh sáng từ ngai vàng tỏa xuống, như lời phán xét lặng thầm của thiên mệnh. 3 người các ngươi, dẫu duyên nợ trần gian nhiều sai lầm, nhưng đều giữ trọn chữ tình, chữ nghĩa đến phút cuối cùng. Thiên đình xét thấy lòng người còn sáng, nên không nỡ bỏ rơi. Các người này đã dứt duyên nơi trần thế. Thiên đình đã soi xét công và tội, không còn lẫn lộn. Thiên đình chuẩn phong. Từ nay 3 người các ngươi giữ việc bếp núc trong thiên hạ, ghi nhớ điều lành dữ của từng nhà. Phong làm táo quân, 2 ông 1 bà. Phạm Lang khanh giữ ngôi thổ công,
coi sóc bếp núc nhân gian, cho cơm áo đủ đầy, để mỗi mái nhà luôn có hơi ấm sum vầy. Trọng Cao, khanh lĩnh mệnh thổ địa, trấn giữ đất đai, nhà cửa, bảo hộ long mạch, giữ cho chốn cư ngụ của con người luôn được bình yên. Thị Nhi, khanh giữ ngôi thổ kỳ, coi việc chợ búa, sinh kế nhân gian, ban phúc lành, giữ cho sản xuất hanh thông, tiền tài sinh sôi, để cuộc sống được đủ đầy, no ấm. Ba vị táo cúi đầu lĩnh mệnh. Từ đây, họ trở thành thần bếp của muôn nhà, lặng lẽ dõi theo mọi điều lành giữ nơi trần thế. Từ chốn thiên đỉnh, ba vị táo quân quay về nhân gian. Họ ngự nơi bếp lửa của mỗi gia đình, lặng lẽ chứng giám. Thời gian trôi qua, cuộc sống đổi thay không ngừng. Vẫn gian bếp ấy, ba vị táo quân dõi theo từng ngày, từng năm. Suốt 1 năm, ba vị táo đi qua từng mái nhà. Có nhà ấm, có nhà lạnh. Các táo chỉ nhìn, không can thiệp. Có nhà yên, có nhà động, mọi thứ đều được ghi nhận. Có người đủ, có người thiếu. Các táo không thiên vị, chỉ lặng lẽ theo dõi. Sau 1 năm dõi theo, mọi điều cần ghi đã đủ. Ba vị táo lặng lẽ nhìn lại và hài lòng với những gì đã được giữ gìn. Rồi đến những ngày cuối tháng Chạp, con người bắt đầu dọn dẹp bếp núc, sắm sửa lễ nghi. Đó là lúc táo quân chuẩn bị trở về trời. Theo tục xưa, sau khi cúng lễ xong, người dân sẽ đi thả cá chép xuống sông, bởi họ tin rằng táo quân muốn về trời báo cáo thì sẽ cưỡi cá chép, bởi cá chép có thể vượt vũ môn, hóa rồng mà bay lên thiên giới. Đến ngày 23 tháng Chạp, ba vị táo cưỡi cá chép về trời, mang theo mọi điều lành, điều giữ nơi trần thế, để tâu lên Ngọc Hoàng. Trước cung điện, ba vị táo tâu lên mọi điều nơi hạ giới, từ bếp lửa nhỏ bé đến nếp sống của mỗi gia đình, đều được ghi nhận trong 1 năm trôi qua. Ngọc Hoàng lắng nghe rồi khẽ gật đầu. 1 năm nhân thế được trời soi xét, và từ đó tục lệ ngày 23 tháng Chạp được lưu truyền mãi về sau. Vào ngày này, người dân bày mâm cúng, tiễn táo quân về trời, không cầu xin điều lớn lao, chỉ mong 1 năm mới bình an, đủ đầy. Giữa những điều bình dị nhất, người ta tìm thấy một nơi để trở về. Ngước nhìn bầu trời rộng lớn, ta chợt hiểu, có những điều không cần phải thấy rõ mới biết, chúng đang hiện diện.